Kênh Alo Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm bánh bột bán nhân đậu xanh nha. Mình có cho thêm lá dứa, nó sẽ thơm ngon và mình ăn cùng với nước cốt dừa. Có độ béo, độ ngon, phần bột thì dai dai, dẻo dẻo, hòa quyện với cái vị béo ngọt thơm từ nước cốt dừa và đậu xanh. Thì rất là ngon luôn, một món bánh dân dã dễ làm. Mời các bạn cùng vào bếp để thực hiện món bánh ngon này nha. Mình chuẩn bị 200g bột bán. Bột bán này là bột bán khô á, các bạn có thể tìm mua những cái chỗ bán tạp hóa, bán đường bột là có bán. 100g bột năng. Và đây là 300ml nước lá dứa nè. Mình xay ra từ 5 đến 7 cọng lá dứa tươi. Các bạn sẽ cho hết cái hỗn hợp nước lá dứa vô trong bột bán để mình ngâm. Khuấy đều lên. Thì bột bán các bạn ngâm cho nó có thời gian nó nở ra thì mình nấu nó nhanh. Và để có màu đẹp thì mình cho vào vài giọt màu lá dứa. Khi mà mình nấu lên cái bánh nó có màu đẹp, còn không thích thì khỏi cho. Và mình sẽ để yên 15 phút cho bột bán nó nở ra, hoặc là đến nửa tiếng. Mình có dùng 100g đậu xanh nấu chín mềm. Đậu xanh này thì các bạn nấu ít nước thôi. Mình ngâm 1 tiếng thì mình nấu khoảng 300ml nước. Đậu xanh đã nấu chín mềm rồi thì chút nữa mình sẽ làm phần nhân bánh. Mình có là 300ml nước cốt dừa, để chút mình cho vào nhân và mình làm nước cốt luôn. 100g đường, chút xíu muối. Cho hết phần đậu xanh đã nấu vô rồi mình cho vào 2 muỗng canh đường. Chút muối nha. Các bạn sẽ cho nước cốt dừa vô thì mình cho khoảng 3 đến 4 muỗng canh thôi, đừng có cho nhiều quá thì mình sên nhân nó lâu khô á. Tại vì bánh thì mình cũng có ăn kèm nước cốt dừa, nó cũng có vị béo ngon rồi. Các bạn đảo đều đến khi nào mà mình thấy nhân nó khô và nó quyện lại vậy nè, nó dẻo hơn, nó không có còn ướt nữa là được. Quay trở lại bột bán thì mình ngâm cho nó nở rồi, bây giờ mình sẽ đem đi nấu luôn. Cho hết cái phần nước vô đây luôn nha, để nó có màu đẹp. Đây cũng là nước lá dứa mình ngâm nè. Nấu với lửa nhỏ để cho nó chín. Mình thấy hơi khô nên mình cho thêm vào đây từ 100 cho đến 200ml nước lọc nữa. Các bạn cứ nấu lửa nhỏ từ từ. Nếu mình thấy nó khô quá thì có thể thêm nước. Thì mình thấy bây giờ nó nở ra nè ha, nó dẻo hơn. Nhìn thấy cái hạt bột bán nó nở đều ra như vậy là được. Tắt bếp, mình sẽ cho cái phần bột năng vô mình trộn. Bột năng này thì mình trộn từ từ thôi, đừng có cho vô một lần. Nếu như các bạn thích ăn dai nhiều thì mình cho hết 100g. Còn nếu mà thích ăn cái bánh nó có cái độ dai mềm thì mình chỉ dùng 50g thôi. Rồi mình sẽ chừa lại một ít. Phần đường thì mình sẽ cho vào đây 1 muỗng canh. Mình cho thêm chút nước cốt dừa vô nữa nha. Mình thấy bột bán nó hơi khô á, cho thêm chút nước cốt dừa nữa để cái phần bột bán này nó hơi mềm ra một chút. Khi mà mình vò bánh cái bánh của mình nó dẻo, nó không có bị cứng. Xong rồi thì phần nhân cũng nguội. Mình sẽ do từng cái viên nhân nhỏ nhỏ để cho qua bên, chút nữa gói bánh cho cái bánh nó đẹp. Mình sẽ thấm cái muỗng qua nước. Rồi các bạn sẽ múc cái phần bột bán. Làm vậy thì bột bán của mình nó sẽ không có bị dính tay. Và mình dễ gói nữa, gói bánh bên ngoài nó láng hơn. Cho nhân vào giữa và mình túm tròn lại. Rất là dễ làm. Bột bán làm theo kiểu này không có bị dính tay và nó cũng không có bị rời ra nữa. Nó kết chặt với nhau. Cho qua bên mình có lót miếng giấy nướng nha, để chút mình hấp luôn. Các bạn làm tương tự những cái viên bột bán còn lại. Thì cái lượng bột bán các bạn bao phủ cái viên nhân khoảng từ gấp 2 cho đến gấp 3 là vừa. Nếu thích ăn viên nhân lớn thì mình cho cái viên nhân lớn chút, thì cái bánh nó sẽ ra lớn. Làm xong hết rồi thì mình tổng cộng được bao nhiêu đây bánh. Cho hết vô trong cái nồi để đem đi hấp. Mình bắt sẵn cái nồi nước sôi rồi đó. Bây giờ các bạn sẽ hấp bánh này trong vòng 10 phút.
Thời gian chờ bánh thì mình cho hết lượng nước cốt dừa còn lại vô. Mình đi thắng nước cốt dừa nha. Phần đường khoảng 2 muỗng canh. Dặn chút muối. Bột năng thì các bạn dùng 1 muỗng canh hoặc là bột gạo cũng được nữa. Trộn đều. Khuấy đều luôn rồi mình cho vô trong cái nồi nước cốt luôn. Trộn đều lên như vậy thì bột nó nhanh tan hơn. Rồi bây giờ mình bắt lên bếp, mình sẽ thắng. Thắng nước cốt dừa thì các bạn để lửa nhỏ nha. Mình khuấy liên tục để cho nước cốt nó chín kỹ. Phần bột nó sẽ đặc lại á. Lượng nước cốt ít cho nên là mình nấu cũng nhanh. Nấu chút xíu là nó chín à. Nó sẽ sệt lại như nè. Rồi mình tắt bếp được rồi nha. Bánh thì mình hấp 10 phút. Vì mình làm cái viên bánh cũng nhỏ, nếu các bạn làm to hơn thì hấp 15 phút. Đây những cái viên bánh bột bán. Mình làm giống như cái viên trà trôi nước vậy đó. Cho hết lượng nước cốt dừa ra chén nha. Chút nữa mình chan lên bánh. Cho lên đây một ít mè rang nè. Và đậu phộng rang. Cuối cùng là mình trang trí lên bánh một ít mè rang. Đây cái bánh này hồi nãy mình phủ cái phần bột bán bên ngoài nó mỏng, cho nên là phần nhân nó sẽ ló ra, nhìn nó hấp dẫn hơn. Còn các bạn phủ cái bột bán hơi dày thì nó không có ló được phần nhân ra ngoài. Mình sẽ cắt phần nhân bên trong. Bột bán và nhân cũng đều nhau. Nếu các bạn làm nhân mà nó hơi nhiều thì ăn cũng ngán ha. Có bột bán nó dai dai á, ăn nó quyện chung với nhân á, ăn nó ngon. Mình sẽ cho bánh ra. Bánh này thì ăn cùng với nước cốt dừa nè. Còn nếu các bạn thích ăn thêm cái cách mà cho chè thì mình cho trực tiếp vô trong nồi luôn và nấu cùng với nước cốt dừa. Sẽ ra được món chè bột bán. Rồi bây giờ mời các bạn cùng thưởng thức bánh bột bán nhân đậu xanh lá dứa nha. Lớp bột thì dai dai, mềm mềm, có độ dẻo, hòa quyện với cái vị béo của nước cốt dừa. Ăn bánh này thì phải có nước cốt dừa nó mới ngon á. Có thêm nhân nữa. Rất là hấp dẫn luôn. Một món bánh dân dã. Chỉ với 200g bột bán mà mình cho ra rất là nhiều bánh. Vừa ngon vừa dễ làm. Với cách mới lạ này thì chúc các bạn ngon miệng nha. Đừng quên đăng ký kênh, like và chia sẻ các video ủng hộ kênh mình. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.